Đây, cái bể quay nước đừng quay này nhìn nó cái bể không trong mà sáng là nhìn nó rất là mờ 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 không ạ, hay nó do cái thành bể nó bẩn, do thành bể nó bẩn tự nhiên nó kết tủa này mà nó rêu xanh lên nhé, theo rêu xanh là thành bể, không hiểu nó kiểu gì nữa. Ánh sáng quá đó, ánh sáng nhiều lắm.